Hello, Kimmy. You have orange juice? You sell orange juice? No. You have money. Money? Yeah. How many money for one? What? Two. One money, 100. 100 money. No, one, two. Okay, one, here. Two. No, one, two. Two? Yeah. I only have one. No, no more orange juice. Okay. And then I get more money. Here. Okay, I got the money. Two money. No, this label is not two money. This is diamond. No, put it in garbage. This no, no? No. I don't have any more money. No, no more, no more. How strawberry? Milk and strawberry. Okay, milk and strawberry. Okay, give me money more. Money one. Okay. Money one. Okay, one money. Thank you. Sit down. Sit down. Sit down. Sit down here. Okay. Wow, phục vụ có bàn luôn nha. Đó. Wow, bỏ vô cái gỗ luôn. Bán nước cam nha. Cô chủ bán nước cam. Cho mấy nó cam có cái gỗ luôn. Wow. Mở hộp luôn hả? Sách bỏ vô gỗ và bỏ vô hộp luôn nha. Bán này kỹ quá. Cho khách ngồi ghế luôn mới chịu nha. Bỏ lên bàn nha. Không biết chơi, 4 tuổi rồi không biết chơi. Wow, đem đi đâu nữa vậy cô chủ? Chủ quán. Khát nước quá bà chủ ơi. Lẹ lẹ chút xíu bà chủ ơi. Ok. Đây tôi làm gì? Bà chủ. Thói tiền luôn hả? Mà chủ này ok quá. Dư tiền là hết tiền luôn chứ. Anh tưởng hết luôn chứ. Tưởng mua một chai nước cam mà ba thứ luôn. Ba tiền luôn. Chị sao mua nước chị? Ở cha mới mua nước đó con. Chủ quán mới bán nước á. Chai với con á. Mua hai chai luôn đó. Mở ốp hình ốp hình. Người ta mua nữa. Người ta nghỉ bán rồi hết rồi còn có hai chai rồi. À, con đi mua đi. Nè tiền nè. Lên con mua lâu quá vậy con. Chủ quán nó không bán hả mày? Wow, trả tiền cho ta chưa con? Lẹ lẹ, khát nước quá con gái ư. Trả tiền hay đang trả tiền hả? Wow,
hai con gái mua nước về cho cha uống hả con? Tiền ta thói đó hả? Wow. Nước gì con mua nước gì vậy mày? Ngồi con ngồi bên kia kìa, con qua bên kia con ngồi con. Ngồi bên kia cho mới quay được. Con có coi. Ngồi bên kia cho mới quay được. Đúng rồi. Con có chỗ coi. Chỗ coi cái gì? Rồi. Mua nước gì vậy con? Wow, hai chai orange luôn hả? Một chai. Hai chai, còn nữa không? Hết rồi hả? Hai chai thôi hả? Rồi chai nào của con, nhà nào của cha? Wow, có bánh luôn hả? Cha hỏi trên đó có nồi nữa không? Trong đó còn gì nữa không con? Wow, bịch gì vậy con? Bịch chiếc cá. Wow, bịch bánh hay gì vậy? Bịch chiếc cá. Bịch make up hả? Bịch trang điểm hả? Wow, lên nắp đi cho rộng chỗ cha con mình uống. Wow, rồi cái nào của con, cái nào của cha? Wow, thanh kiều con. Coi chừng đụng chai kia nó đổ nha. Ok, vô. Yeah. Ah, so good. Yeah. Yeah, give me five. Yeah. Hey, you have in lunch in milk. Lunch? No, now we have dinner. Ăn tối, ăn trưa gì nữa? Dinner. Uống hết không con? Uống hết đi. Lunch and meal. Meal hả? Lunch and meal. Lunch, ok, ăn trưa luôn, ăn lunch luôn. Ok. Bye. Bye, đi mua đồ ăn luôn hả con? Có gì mua được gì? Popcorn, ok, good, ăn bắp luôn. À, uống nước cam ăn bắp, good. Mỗi trài ba mẹ được. Hai con, có mua gì về vậy con? Wow. Wow, hai cái bắp luôn. Cái nào của con, cái nào của cha? Nóng không con? Nấu chưa? Bỏ lò nấu đi. Bắp về phải nấu chứ. Em bỏ lò nấu đi. Bùn rớt hết luôn. Đậm lên. Đậm lên đi nấu. Nhớ rửa nước lại nha. Rửa nước đi con. Wow, rửa đó hả, đang rửa đó hả? Wow. Anh nấu xong chưa? Rồi rớt nữa. Em rửa nữa. Yêu, rớt mà ăn luôn yêu quá. Em rửa đi. À của cha đâu? No, cái đó gớt rồi, yêu lắm. Đưa cho cho kia. Wash. Wash sợ hả? Wash lẹo quá gì? Rửa lẹo quá gì? Con ăn đi. Cha hỏi yêu thì dính sao? Dính đất không yêu quá. Đang nấu hả con? Bỏ lò nấu hả? Bỏ lò nướng luôn hả? Nấu nóc mà. Tích tóc tưng. Nhiều quá trời. Tích tóc tưng. Rồi. Bíp rồi còn ông con bấm nữa. Bíp. Bíp đó. Tích tóc tưng. Rồi nguội rồi đó, đem ra đi. Ngon quá, bắp ngon quá. Bắp cho anh đã rồi.
chừng gớt nữa đó, dơ nữa đó, mất đi rửa nữa đó. Wow. Gớt hoài thôi nhìn đói luôn rồi. Gớt hoài nhìn đói luôn. Rửa đi. Rửa sạch vô. Ừ. Rồi. Đừng làm gớt nữa nghe con. Cẩn thận, cẩn thận. Sao nấu nữa? Hãy nấu rồi. Nấu hoài vậy? Tích tọc, tích tọc, tích tọc, tích tọc, tích tọc, tích tọc, tưng. Nói trời. Nóng quá hả? Để nguội hả? Bấm nguội hả? Dạ. Bấm đi. Ôi. Tích tọc, tích tọc, tích tọc, tích tọc, tích tọc, tưng. Wow, nguội rồi. Ăn thôi. Slime. Rồi chừng gớt nữa nha con. Slime. Thôi đi ăn, tao chả đói bụng quá. I'm so hungry. Give me some food. Please be careful. Cẩn thận con. Ok, good job. No. Rồi ăn đi rồi vô. Vô cái này rồi ăn. Vô. Không vô hả? Ăn được chưa? Nó đổ, đổ, con đổ không được, đổ. Đổ được. Thôi vậy được rồi. Cho xì mò hơn hay không? Thấy cho xì mò hơn không? Gì? Rồi. Vô. Uống hết luôn không để cho Win á. Hay cho con xì mò không? Uống hết luôn. Hãy đi hầm cho uống Win luôn á. Good job. Ngon quá, ai mua nước cam ngon quá. Wow, uống mớp cái chai luôn. Wow, giỏi quá. Ôi cha thua rồi, cha còn nè. I lose. Wow, uống của chai luôn, ghê quá. Ok, rồi go home, bye bye đi go home. Bye, bye.